graisse. Or, la graisse dans l'environnement ostéo-articulaire, c'est un élément anatomique extrêmement important. Như nãy chúng ta có biết rồi á, những cái xung mà từ Postinico á là những cái xung mà mình thực hiện, mình làm rất là nhanh. Tuy nhiên là nó có một cái điểm yếu á, là nó làm tăng tín hiệu của cái mỡ hơn nữa, cho nên là cái mỡ á, nó lại rất là trắng. Đó, mà mỡ ở trong cái xương khớp là một cái vấn đề rất là quan trọng. Pour surseoir en fait à cet inconvénient, on a mis en place des séquences qui sont dites en suppression de graisse. Donc cet hypersignal de la graisse, on va l'éteindre et faire en sorte que la graisse apparaisse noire en hyposignal sur les séquences. Như vậy thì để khắc phục cái gọi là cái điểm bất tiện của cái xung mà Postinico này, thì người ta sẽ tạo ra những cái xung mà làm sao đó để cho cái tín hiệu của mỡ mình không có còn thấy nữa, tức là những cái xung mà mình gọi là xung xóa mỡ. Thì với những cái xung xóa mỡ như vậy thì mỡ nó sẽ có tín hiệu, nó sẽ giảm tín hiệu, còn lại những cái mà bệnh lý thì nó vẫn tăng tín hiệu. Et ce procédé va donc nous permettre de récupérer un formidable rapport contraste des images et donc d'améliorer très nettement la détection des lésions. Như vậy thì những cái xung này khi mà mình sử dụng những cái xung mà xóa mỡ này á, thì nó rất là tuyệt, tại vì mình rất là dễ dàng để phát hiện những cái thương tổn. Lúc đó những cái thương tổn nó sẽ tăng tín hiệu. Il y a différentes techniques d'imagerie en suppression de graisse, avec en particulier des séquences en inversion récupération, les séquences STIR. Có nhiều cái loại xung để xóa mỡ, thì cái xung đầu tiên hết là cái xung STIR. Thì cái xung này là cái nguyên lý của nó là có cái gọi là trong cái tạo xung thì có cái hồi phục và đảo ngược. Les séquences en saturation sélective en fréquence de la graisse, et puis les séquences en phase hors phase, les excitations sélectives de l'eau, et enfin les séquences qui sont actuellement le plus utilisées, en particulier les séquences dites Dixon. Những cái kỹ thuật khác là ví dụ mình gọi là cái xóa mỡ, gọi là nghĩa là bảo hòa chọn lọc theo cái tần số, hoặc là cái loại mà mình gọi là cái đồng pha và đối pha, in phase, out phase, hoặc là một cái kỹ thuật khác nữa là kích thích chọn lọc của cái phân tử nước. Đó, còn cái xung mà hiện bây giờ mình xài nhiều nhất và người ta rất là chuộng đó là cái xung Dixon. Alors voilà l'intérêt par exemple de ce type de séquence-là. On a ici une séquence T1 avec une masse qui est en hypersignal, en signal qui est tout à fait identique ici à celui de la graisse sous-cutanée ou de la graisse intra-osseuse. Et ici on a une séquence d'extinction de graisse où on éteint le signal de la graisse sous-cutanée, le signal de la graisse intra-osseuse et le signal de cette formation lipomateuse. Donc on peut caractériser par exemple avec ce type de séquence certains types de lésions. Ví dụ như đây là một cái hình T1, thì trong cái hình T1 này mình thấy có một cái thương tổn rất lớn. Cái thương tổn này nó tăng tín hiệu, nó giống như là cái mỡ ở ngoài da, mỡ ở dưới da cũng giống như là nó cùng cái tín hiệu với mỡ trong tủy xương. Đó, thì nếu mà mình dùng cái xung T1 mà xóa mỡ thì mình thấy rằng là cái mỡ ở dưới da, cái mỡ ở trong tủy xương cũng như là cái thương tổn này nó bị mất tín hiệu. Đó, thì như vậy thì với cái hình mà xóa mỡ này mình có thể mình nói được cái bản chất của cái thương tổn này. Alors les séquences STIR, c'est une séquence qui est spécifique et qui donc a un TR particulier, un TE particulier, ce qu'on appelle un temps d'inversion particulier. Et c'est une séquence qui, par rapport à ce qu'on a vu auparavant, caractérise la graisse, mais c'est pas quelque chose qui est pondéré en densité protonique en T1 ou en T2. C'est vraiment une pondération particulière qui est dite STIR. Cái xung STIR này là một cái xung đặc hiệu, cái TA của nó, cái TI của nó cũng là đặc biệt riêng, nó không có giống như là những cái mà của T1, T2 thông thường. Đó, và trong cái STIR này nó còn có thêm một cái gọi là cái thời gian mà để đảo ngược nữa. Đó, thì là mình gọi là cái TI. Thì cái xung này là một cái xung đặc biệt riêng. Cette séquence a pour principal intérêt d'être très robuste et d'entraîner une extinction très homogène de la graisse. Cái xung này nó xóa mỡ rất là mạnh, xóa mỡ nó rất là đồng nhất. Elle est particulièrement intéressante en pathologie osteoarticulaire pour explorer les phénomènes inflammatoires comme les spondylarthrites par exemple, ou pour faire de l'imagerie sur prothèse.
Cái xung này á, thì nó có lợi trong những cái trường hợp mà mình muốn đánh giá những cái tổn thương mà do viêm, đặc biệt là những cái gọi là viêm đa khớp dạng thấp đó, hoặc là những cái trường hợp mà bệnh nhân có đặt những cái dụng cụ những cái dụng cụ nhân tạo. La saturation sélective, c'est une technique qui, à mon sens, est plus intéressante parce que, en fait, on peut l'appliquer sur n'importe quelle séquence, les séquences en spin-écho, en turbo-spin-écho, en écho-gradient, et sur toutes les pondérations. On peut appliquer ce type de saturation en T1, en densité protonique et en T2. Cái loại xung mà mình gọi là cái bảo hòa một cách chọn lọc á, thì cái theo ý tôi thì cái xung này nó rất là hay, tại vì cái kỹ thuật này mình có thể dùng cho spin-echo, turbo spin-echo, echo-gradient, cũng như là mình có thể dùng ở trong cái hình T1 hoặc là hình PD hoặc là hình T2 đều có thể áp dụng cái kỹ thuật này được. Ces séquences sont particulièrement sensibles dans tout ce qui est phénomène inflammatoire ou tumoral et elles vont permettre d'analyser le rehaussement des lésions après injection de gadolinium. Thì cái loại xung này nó nhạy với những cái hiện tượng viêm, đặc biệt là trong những cái trường hợp cái có u thì là nó cũng rất là nhạy với cái bắt thuốc tương phản. Le problème de ces séquences-là, c'est que l'extinction de graisse dépend de la qualité du champ magnétique et de l'homogénéité du champ magnétique. Cái vấn đề là trong cái xung này thì cái này nó có liên quan tới cái tính cái sự đồng nhất của cái từ trường ở trong cái vùng khảo sát. Et vous voyez en particulier que quand le champ magnétique n'est pas parfaitement homogène pour de multiples raisons, on peut obtenir sur ce genou une extinction de graisse ici qui est relativement satisfaisante, avec une graisse qui est très en hyposignal, mais que de l'autre côté, par contre, l'extinction de graisse est totalement inhomogène et que la graisse reste ici en hypersignal. Ce qui fait que cette séquence, cette image est difficilement interprétable. Thí dụ như đây là cái trường hợp người ta dùng cái xung xóa mỡ mà chọn lọc đó ở trong cái vùng gối, thì nếu như mà cái từ trường nó không đồng nhất thì các bạn thấy ví dụ như trong cái phía bên này cái mỡ nó được xóa sạch thì cái tín hiệu nó còn lại nó màu đen. Tuy nhiên cái phần phía bên này thì nó xóa không có sạch, mình vẫn còn thấy mỡ ở đây, thì như vậy nó làm cho mình rất là khó khăn, không biết là trong đây là mỡ bình thường hay là có thương tổn ở bên trong. Đó, như vậy thì nếu mà cái từ trường không đồng nhất thì cái xung này có khi nó không tốt. Alors, il y a des techniques de séquence qui sont maintenant beaucoup plus utilisées, comme par exemple l'excitation sélective de l'eau, qui est une séquence d'extinction de graisse qui est beaucoup plus robuste, qui permet l'analyse des rehaussements après injection de gadolinium, et ça fait partie des séquences qui sont incluses dans ce qu'on appelle les séquences Dixon. Bây giờ thì mình còn có cái kỹ thuật mà gọi là kỹ thuật là kích thích chọn lọc các cái phân tử nước, thì đó là cái kỹ thuật mà nó rất là mạnh đó, thì cái kỹ thuật này mình sẽ bây giờ người ta xài rất là nhiều, thì nó có cái tên là Dixon đó, chủ yếu là mình để đánh giá cái phần mà có bắt hút tương phản. Vous voyez ce que ça donne par exemple sur une cheville où on a une extinction de graisse qui est tout à fait ici satisfaisante, aussi bien dans l'os que dans les tissus sous-cutanés. Thì ở đây là ở chỗ cái vùng mà gọi là cái cổ chân đó, thì mình thấy rằng là cái mỡ nó xóa được gần như là hết, và còn lại những cái gì mà trắng ở đây đó là những cái thương tổn. Cela étant, ces séquences restent malgré tout imparfaites, et vous voyez qu'il arrive qu'elles n'apparaissent pas parfaitement homogènes sur l'ensemble de la région explorée. Tuy nhiên thì nếu mà một cái cũng tùy vùng đó, có những cái vùng thì cái xóa mỡ này nó cũng không có hoàn toàn. Ví dụ như ở cái phần mà cái cổ chân này thì những chỗ này là nó xóa được tốt, còn cái phần mà của cái xương bàn chỗ này là nó xóa không được. On va finir sur un des fondamentaux de l'IRM ostéo-articulaire, c'est ce qu'on appelle l'angle magique. Bây giờ có một cái vấn đề, cái này là cái đặc hiệu riêng trong cộng hưởng từ xương khớp, chỉ có trong cộng hưởng từ xương khớp nó có cái chuyện này, thì mình gọi là cái góc ma thuật hoặc là góc ảo. C'est un artefact qui est tout à fait spécifique à la pathologie ostéo-articulaire et que vous ne retrouverez pas dans les autres explorations anatomiques, le cerveau ou l'abdomen ou le pelvis par exemple. Đây là một cái loại artefact, một cái loại xảo ảnh đặc hiệu riêng
trong cái cộng hưởng từ xương khớp, là cái loại mà artifact này các bạn không thấy ở trong cái vùng nào khác hết, ví dụ như là ở cột sống hoặc là ở não hoặc là ở các cái tạng khác mình không có thấy cái loại artifact này. C'est un artefact qu'on va rencontrer à chaque fois qu'une structure est extrêmement riche en collagène, comme par exemple les tendons, les ligaments ou les ménisques. Et à partir du moment où cette structure anatomique est orientée à 55 degrés par rapport au champ magnétique de la machine, c'est-à-dire ce qu'on appelle B0. Nếu như mà chúng ta có một cái cấu trúc có nhiều collagen, ví dụ như là dây chằng hoặc là gân hoặc là cái gọi là cái sụn trên, mà nếu mà cái hướng của cái cấu trúc giải phẫu này nó hợp, nó làm thành một cái góc 55 độ với cái từ trường B0 thì mình sẽ bị cái artefact này. Cet artefact, heureusement, ne se rencontre que sur les séquences pour lesquelles le TE est court, c'est-à-dire les séquences en pondération T1 et les séquences en pondération densité protonique. Et heureusement, elle ne se rencontre pas sur les séquences pondérées T2. Tuy nhiên cũng có một cái may á, là cái artefact này nó chỉ xảy ra trong những cái xung mà có cái pi ngắn, có nghĩa là mình có thể gặp cái loại artefact này trong những cái xung T1 hoặc là xung PD. Còn cái artefact này không có xảy ra ở cái xung T2. Alors voilà par exemple la problématique qui peut être posée par ce type d'artefact. Vous voyez ici on est sur une cheville. Ví dụ như trong trường hợp này là chúng ta ở ngang cái vùng cổ chân. Sur le compartiment latéral de la cheville, avec ici la fibula et ici les deux tendons fibulaires, le court fibulaire et le long fibulaire. Ví dụ như ở đây là mình đang ở cái phần ngoài của cái cổ chân, mình đang ở cái mắt cá ngoài, thì ở đây mình sẽ có hai cái gân, là cái gân mắt ngắn và cái gân mắt dài. Vous voyez qu'ici le tendon est parfaitement en hyposignal. Trong cái trường hợp này các bạn thấy cái gân á, nó giảm tín hiệu. Mais qu'à cet endroit-là où il prend une autre direction, il change de direction anatomique et il apparaît ici en hypersignal. Cái gân này khi mà nó đi đến đây thì các bạn thấy là cái hướng đi của nó thay đổi, nó bị đổi chiều. Đó, thì trong cái lúc mà cái hướng mà nó thay đổi chỗ này, các bạn thấy nó lại tăng tín hiệu. Ici nous sommes sur une séquence en densité protonique. Chúng ta cái hình này là chúng ta đang ở cái xung gọi là xung PD. Et pendant un certain temps, beaucoup de personnes ont interprété ce type d'anomalie de signal ici comme étant lésionnelle, comme étant entre guillemets une tendinopathie. Thì các bạn biết là một cái gân mà bình thường ở trên cái xung PD hoặc là những cái xung T2 đó thì thường là nó phải màu đen thì nó mới bình thường. Đó, nhưng mà chỗ này nó là cái artefact nó bị tăng tín hiệu, nó bị trắng lên, cho nên là có những người nếu mà mình không có biết cái loại artefact này thì mình nói đây là cái bệnh lý. Đó, thường những cái gì mà nó tăng tín hiệu á, thì nó là gặp trong những cái tương tổn, nhưng mà đây là một cái artefact đó chứ không phải là cái tương tổn. Nó có những người nếu mà không biết thì nói là cái này là viêm gân, bệnh lý của gân. Et en fait, si on fait une vraie séquence avec une pondération T2, on se rend compte que le tendon récupère un hyposignal et qu'il présente le même signal que dans sa portion sous-jacente. Thật ra là nếu mình vẫn còn lưỡng lự không biết cái này có phải là artefact hay không thì các bạn phải làm một cái hình, một cái xung T2 thật sự. Thì các bạn thấy là nếu mình làm cái xung T2 thật sự á, thì cái chỗ này cái gân lúc mà nó đổi hướng đi nó vẫn giảm tín hiệu giống như là ở phía trên, tức là cái gân này nó vẫn bình thường. Donc cet hypersignal-là n'est pas pathologique, il est artefactuel. Đó, như vậy nhắc lại thì cái tăng tín hiệu ở cái chỗ này nó không phải là bệnh lý mà chỗ này nó là một cái artefact. Voilà un autre exemple où ici on a un ligament croisé postérieur et quand on regarde l'orientation ici, l'angulation de ce croisé postérieur par rapport à l'angulation du champ B0, on a un angle qui est de 55 degrés. De ce fait, ce ligament qui est très riche en collagène apparaît en hypersignal alors que normalement il est en hyposignal. Ở đây là mình đang ở cái vùng gối, thì ở đây là mình có cái dây chằng chéo sau. Thì nếu mà các bạn thấy cái dây chằng chéo sau này nó hợp với cái từ trường B0 của mình, nó làm thành một cái góc, ở đây là góc 55 độ. Thì cái dây chằng bình thường đó, nó là một cái cấu trúc mà có rất nhiều collagen. Trong trường hợp thông thường á, thì cái tín hiệu của gân á,
xin lỗi, tín hiệu của dây chằng thì nó sẽ là giảm tín hiệu. Nhưng mà vì nó hợp một cái góc, nó có nhiều collagen và nó lại hợp một cái góc với cái từ trường piezo là 55 độ, cho nên chỗ này nó bị tăng tín hiệu. Thì cái này cũng là cái artefact mà mình gọi là cái góc ảo. Et c'est un artefact qui est vraiment très courant en pathologie osteoarticulaire. Và các bạn lưu ý là cái loại artefact này nó rất thường gặp trong cái cộng hưởng từ xương khớp. On va parler un petit peu d'arthro-IRM.